Vâng ạ, vừa rồi chúng ta đón xem được một gia đình đến từ các em gái Thái rất là tuyệt vời đúng không cả nhà mình ơi. Quý vị ở phía dưới có thể vang lên cho được một gia đình chúng ta một tràng vỗ tay thật lớn được không ạ? Vâng ạ, cảm ơn những tình cảm của quý rất là nhiều và xin kính chúc các em luôn chăm ngoan học giỏi, nghe lời bố mẹ càng ngày càng ngoan và dẻo hơn nhé các bé gái nhé.